Thành Phủ Bảo phát hiện Trần Đại Nha đang lén lút lấy lòng Cao Hiệu Thiên, giăng co cả quần áo của người ta. Cả hai đều bị nhốt vào nhà kho. Thành Hướng Dương nghỉ phép trở về. Vương Tuệ Phương phát hiện có người khâu áo cho ông ta, chuẩn bị làm một trận long trời lở đất. Trần Đại Nha bị hắn dăm ba câu dỗ cho quay cùng đầu óc, đi đứng lảo đảo cứ như uống phải rượu giả. Đợi đến khi cô ta về tới nhà, nhìn cái gùi đầy ắp rau dại, mới sực tỉnh bản thân rõ ràng là đi đưa lương thực. Sao lương thực chưa đưa đi, mà người đã về trước rồi? Nhưng sau chuyện lần này, ấn tượng về Cao Hiệu Thiên ngày càng tốt. Cảm thấy anh ta thật đáng tin, rất đáng để dựa dẫm. Nhưng cô ta không chú ý, lúc mình về gây ra động tĩnh quá lớn, làm Thành Phủ Bảo ở trong phòng thức giấc, lén lén lút lút lại đi gặp người đàn ông đó rồi. Từ ngày hôm đó, Thành Phủ Bảo bắt đầu âm thầm theo dõi người chị vốn mờ nhạt ngày thường này. Không sợ không biết, chỉ sợ vừa xem đã giật mình. Hóa ra cái con Trần Đại Nha này lại cứ hay lượn lờ trước mặt Cao Hiệu Thiên. Dáng vẻ này khiến Thành Phủ Bảo cực kỳ gai mắt, cũng khiến cô ta hạ quyết tâm phải nhanh chóng xử lý Trần Đại Nha. Còn về Trình Vượng Thúc, anh ta vốn chẳng thèm dính vào vở kịch chị em tranh giành tình cảm này, chỉ xem như thú vui lúc rảnh rỗi. Đâu biết rằng có người đã sớm nhắm vào mình, lại còn đang tính kế vô cùng tinh xảo. Chị ơi, chuyện gì thế này? Không sao chứ? Sau khi nhìn rõ người trong bụi cỏ, Trình Vượng Thúc hận không thể vắt chân lên cổ mà chạy. Chẳng có chuyện gì hết. Chúng ta mau đi thôi, đừng để trễ việc hái rau lợn. Chào đồng chí nhỏ, tôi là thanh niên mới về đây, không may rơi xuống hố trẹo chân rồi. Có thể giúp tôi một tay không? Đúng là cạn cả lời luôn mà. Không phải chứ, hắn bị thần kinh à? Bỏ mặc nữ chính không đi bám lấy, chạy tới chọc giận tôi làm cái quái gì không biết. Cái đồ đó, ai bảo hắn lương thiện cơ chứ? Cái này có chỗ nào giống lương thiện đâu. Tất cả chuyện này đều là do Cao Hiệu Thiên tính toán kỹ lưỡng. Hắn ở trong thôn nghe ngóng tin tức, biết được Thành Hướng Dương có cửa để vào thành phố làm việc, nên muốn thông qua Thành Vong Thư để bắt quang làm họ. Thảm hơn nữa là hắn vì muốn tạo ra cuộc gặp tình cờ với Thành Vong Thư mà đã ngồi xổm dưới hố suốt 2 ngày trời. Ngay cả việc gánh phân cũng tranh nhau làm, chỉ để dành thời gian chờ sung dụng. Đội trưởng còn tưởng hắn đã cải tà quy chính, nhìn hắn bằng ánh mắt hiền từ luôn. Chị, cái anh lúc này có phải bị hâm không chị? Đúng rồi, hắn là kẻ thần kinh đó. Sau này em thấy hắn thì tránh xa ra nhé. Cô chỉ sợ Cao Hiệu Thiên để mắt tới mình, rồi lại đi tính kế nhóc nhị oa này. Chị yên tâm, em chắc chắn sẽ cách xa hắn ra. Cậu nhóc vẫn nhớ lời chị Đại nói, bệnh thần kinh có thể lây lan. Nếu mà bị lây, thì ai thèm chơi với cậu nữa. Lúc đó chỉ có nước khóc hận. Từ đó về sau, mỗi khi Cao Hiệu Thiên định giở trò dụ dỗ, nhị oà chạy còn nhanh hơn thỏ. Sao trong mắt nó mình lại như virus thế này? Nếu Thành Vong Thư biết một lời dặn dò lại cứu được em trai, chắc là sẽ cười rụng răng mất. Cố tình trồng hoa, hoa không nở. Vô tình cắm liễu, liễu lại xanh. Anh Cao, anh không sao chứ? Sao lại ra nông nỗi này? Có phải họ lại bắt nạt anh không? Sao bọn họ có thể quá đáng như vậy chứ? Không, không ai bắt nạt tôi cả. Là tôi tự mình không cẩn thận nên ngã thôi. Càng che giấu thì lại càng lộ. Thành Đại Nha càng tin chắc rằng hắn đã bị bắt nạt. Sau đó, Cao Hiệu Thiên bắt đầu lân la hỏi chuyện nhà Thành Vong Thư, còn thêm mắm dặm muối kể lại chuyện vừa rồi. Tôi biết ngay cái đồ đó lòng dạ hiểm độc mà. Cô ta làm sao có thể cứu người chứ? Phi, nhưng Cao Hiệu Thiên vẫn còn ở ngay trước mắt. Hắn không dám nổi khùng, nghĩ bụng, nếu giả vờ quan hệ tốt với nhà Tam Phòng, có lẽ sẽ nhân cơ hội này mà tiếp cận. Thực ra Thành Hướng Dương là chú ba của tôi. Nhà chúng tôi với bên đó thân lắm. Canh Đào cứ thế tin là thật, mà không biết sau khi chia gia sản, Thành Đại Nha với bên Tam Phòng chỉ là người dưng nước lã. Từ đó hai người họ ngày càng thân thiết. Lời ra tiếng vào trong thôn sớm đã đồn ầm lên rồi.
Thành Đại Nha, đồ cái thứ lăng loàn. Liên quan gì đến cô chứ, cút đi. Hai chị em túm tóc nhau ngay giữa sân. Đầu tóc rối bù, chẳng thèm quan tâm người ngoài đang hóng biến. Hóng biến đi, anh ta vừa cắt cỏ lợn về. Đã gặp ngay chuyện chấn động thế này. Diễn chán chưa? Không mau đóng cửa vào. Để thiên hạ cười cho thối mũi. Được rồi mẹ nó ơi. Dạo này bà đừng đi làm nữa. Ở nhà mà canh chừng hai cái nợ đời này. Yên tâm, có tôi trông thì chúng đừng hòng chạy thoát. Bố mẹ, hai người không được quản chúng con. Thành Ngưu à, Thành Thiết Oa. Hai anh em chẳng tốn sức đã lôi tuột cả hai vào nhà kho. Chó nghiến vào góc. Hai người trong kho chửi bới om sòm. Suy chút nữa là bay luôn cái nóc. Để khỏi phải làm xấu mặt gia đình. Bên này thì gà bay chó sủa. Bên nhà tam phòng thì lại êm đềm hạnh phúc. Vừa vặn đúng dịp Thành Hướng Dương được nghỉ. Ông ấy hối hả lên đường. Cuối cùng cũng về đến nhà trước khi trời tối. Nhưng vừa mới bước chân vào cửa, hành lý còn chưa kịp đặt xuống, đã bị Vương Tuệ Phương túm cổ ra góc tường bắt hối lỗi. Trình Vượng Thúc và Nhị A vừa đi hỏng biến về thấy vậy liền cười phá lên. Mẹ, có chuyện gì thế? Sao mẹ lại khóc rồi? Ai bắt nạt mẹ con hả? Con liều mạng với hắn. Con đi mà hỏi bố con kìa. Chuyện này mẹ nói ra còn thấy ngượng miệng. Tôi thật sự có làm gì đâu chứ. Thành Hướng Dương, ông nói thật đi, có phải ông có bổ nhí ở bên ngoài không? Trời ơi mẹ nó ơi, lời này không được nói bừa đâu nha. Bên ngoài đừng nói là người, đến một con ma cũng không có đâu. Thế bộ đồ này là ai vá? Đường kim mũi chỉ tinh xảo thế này chắc chắn không phải tôi khâu. Vết rách trên áo được vá lại vô cùng tỉ mỉ, hầu như không để lại dấu vết gì. Tay nghề may vá của Vương Tuệ Phương nổi tiếng khắp làng. Đến đính cái cúc áo mà còn lệch sang tận ống tay. Việc đòi hỏi sự tỉ mỉ như thế này tuyệt đối không thể là do ông ấy làm. Tôi thật sự không biết mà. 2 hôm trước nó vẫn còn rách. Hôm nay đã, mẹ à, con thấy bố không giống đang nói dối đâu. Mẹ bớt giận đi, cứ làm rõ mọi chuyện đã. Đừng vu oan người tốt, nhưng cũng đừng để lọt kẻ xấu. Được, tôi cho ông một cơ hội, tốt nhất là ông giải thích cho rõ ràng. Nếu không thì đừng có vác mặt về nữa. Tôi không lừa bà thật mà. Áo để trong ký túc xá, tôi làm sao biết ai đã động vào. Xin ông trời chứng giám cho con. Mẹ ơi, bố thật sự không giống người biết nói dối. Nếu ông ấy mà nói dối thì chân đã bủn rủn từ lâu rồi. Đâu có dám đứng đây. Được, vậy chúng ta đích thân lên thành phố một chuyến, để xem rốt cuộc là hiểu lầm hay thực sự có ai đó. Nói là làm. Cả nhà 4 người hòa tốc thu dọn hành lý. Đến miếng nước cũng không kịp uống, chạy thẳng ra đầu làng đón xe. Nếu để tôi bắt của tang thì ông xong đời rồi. Tôi thề với các con là tôi bị oan mà. Nếu bố đi đâu thì phải mang con theo với. Không thì con biết sống sao. Chỉ có những lúc thế này mới thấy ông ấy với bà nội Thành đúng là mẹ con ruột. Tiểu Thành, hôm nay không phải cậu được nghỉ sao? Sao lại quay lại đây rồi? Phía sau là vợ con cậu à? Hôm nay không có món thịt kho tàu đâu nhé. Tiện đường đưa họ đi dạo phố luôn. Vừa đến cửa ký túc xá, tình cờ có một người đẩy cửa bước ra. Chính là anh trai Cao Minh Thành. Cậu không phải về nhà rồi sao? Sao lại quay lại sớm thế? Anh là ai thế? Tôi là Cao Mễ đây. Ở xưởng sản xuất cậu từng cứu tôi mà. Không thì tay em hỏng mất rồi. Tôi giúp cô khi nào mà sao tôi không nhớ nhỉ? Dì ơi, ba cháu đã giúp dì nhiều như thế. Có tiền cảm ơn không ạ? Tháng này nhà cháu túng quẫn quá rồi. Có chứ, chắc chắn là có. Chị dâu, số tiền này chị cầm lấy tầm bổ cho mấy đứa nhỏ. Được, vậy cảm ơn cô nhé. Cao Mẫn vạn lần không ngờ đối phương không những không giận, mà ngược lại vì đang túng thiếu nên khi có tiền lại rất vui. Nhưng cô ta không thể bỏ cuộc. Vì kế hoạch này, chút tủi thân này đành phải nhịn thôi.